Có một cảnh rất đặc biệt mà người Việt Nam chúng ta nhìn mãi thành quen, nhưng người nước ngoài thì đôi khi lại cảm thấy khá khó tin và nhiều người nước ngoài muốn hòa vào dòng người Việt Nam đó. Một trận đấu bóng đá kết thúc vào khoảng 10 giờ tối, Việt Nam thắng. Chỉ khoảng nửa tiếng sau, những con phố lớn ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng và rất nhiều địa phương khác bắt đầu đỏ rực. Người ta mang cờ xuống đường, chạy xe máy thành từng đoàn, bóp còi, hô và dùng bất kỳ một thứ gì tạo ra tiếng động được, gõ rình rình. Hô to Việt Nam vô địch. Có người cả năm không xem nổi một trận V-League nhưng hôm ấy vẫn mặc áo đỏ, vẫn biết Quang Hải là ai, Đình Bắc là ai, Xuân Son là ai và vẫn hồi hộp xuống đường để mà hòa chung niềm vui. Trẻ con muốn đi bão, người già muốn đi bão, ai cũng muốn đi bão. Bởi vậy, nếu chỉ nói về đội tuyển quốc gia, Việt Nam liệu có phải quốc gia mê bóng đá bậc nhất Đông Nam Á hay không? Câu trả lời là Việt Nam hoàn toàn có thể cạnh tranh vị trí số 1 và xét theo một số tiêu chí, Việt Nam chính là quốc gia hâm mộ bóng đá bậc nhất của Đông Nam Á. Việt Nam đang đứng trên cả Indonesia và Thái Lan. Muốn hiểu mức độ mê đội tuyển của người Việt Nam, trước tiên phải phân biệt một chuyện rất quan trọng. Mê bóng đá thường xuyên, xem bóng đá thường xuyên và mê đội tuyển quốc gia. Cái việc mê bóng đá thường xuyên và mê đội tuyển quốc gia là việc hoàn toàn không giống nhau. Có rất nhiều người Việt Nam không xem bóng đá hàng tuần. Họ không biết câu lạc bộ nào đang dẫn đầu V-League, có khi còn không biết V-League là cái gì, không thuộc tên các ngoại binh, thậm chí giải bóng đá nước ngoài là ngoại hạng Anh cũng chỉ thỉnh thoảng mới xem. Nhưng chỉ cần biết rằng tối nay Việt Nam đá bóng, mà nhất là Việt Nam lại gặp Thái Lan thì câu chuyện sẽ khác ngay lập tức. Gia đình sẽ ăn cơm sớm, quán bia kê thêm bàn, quán cà phê mới dựng máy chiếu, người đi làm hỏi nhau mấy giờ bóng lăn, mạng xã hội bắt đầu đầy dự đoán tỷ số, mà đá trên sân nhà thì phe vé xuất hiện ầm ầm. Đến khi trận đấu diễn ra, một lượng người cực lớn vốn chẳng phải là fan cứng cũng ngồi trước màn hình. Đây chính là điều đặc biệt của bóng đá tại Việt Nam, chính xác hơn là bóng đá đội tuyển Việt Nam. Đội tuyển không chỉ có những người hâm mộ bóng đá, đội tuyển còn kéo được những người vốn không mê bóng đá vào xem, mà có khi nhiều người nếu xem một mình còn cổ vũ nhầm. Một người phụ nữ, một chị em nào đó có thể chẳng biết Việt vị là gì nhưng vẫn hồi hộp khi Việt Nam đá một trận đấu. Một ông chú có thể chẳng xem trận nào suốt vài tháng nhưng gặp Thái Lan thì nhất định phải xem, hôm sau chém gió ầm ầm. Trẻ con đi học cũng biết hôm trước Việt Nam thắng hay thua. Bóng đá lúc ấy không còn đơn thuần là môn thể thao nữa, nó trở thành một sự kiện xã hội. Và chính điều này khiến sức hút của đội tuyển Việt Nam đôi khi lớn hơn rất nhiều so với những gì chúng ta nhìn thấy qua lượng khán giả tại giải quốc nội. Mà giải quốc nội bây giờ thì cũng rất hấp dẫn và rất nhiều người xem rồi. Nói thì có sách và mách thì phải có trứng. Vào thời điểm video này ra mắt thì ASEAN Cup 2026 vừa kết thúc, Việt Nam vô địch và mình là người đã bình luận gần như là mọi trận đấu của đội tuyển Việt Nam tại hành trình vô địch này trên sóng của FPT cùng với bình luận viên Biên Cương. Nhưng mà chưa có con số cụ thể về lượng khán giả. Thế nên hãy tạm lấy con số của ASEAN Cup 2024. Thì Liên đoàn bóng đá Đông Nam Á đã công bố báo cáo khán giả do YouGov Sport cung cấp. Toàn giải đạt khoảng 541,5 triệu lượt khán giả tích lũy trên truyền hình và các nền tảng phát trực tuyến. Và thị trường đứng đầu, tất nhiên là Việt Nam. Riêng Việt Nam đã đóng góp khoảng 354,9 triệu lượt xem tích lũy. Thái Lan đứng thứ hai chưa đầy 100 triệu, Indonesia chỉ hơn 40 triệu. Nói cách khác, lượt xem tích lũy tại Việt Nam cao gấp khoảng 3,7 lần Thái Lan và gấp gần 9 lần Indonesia trong giải đấu đó. Cần phải giải thích dễ hiểu. 354,9 triệu không có nghĩa là Việt Nam có 354,9 triệu người. Đây được gọi là lượt xem tích lũy qua nhiều trận, nhiều nền tảng và nhiều thời điểm. Một người mà xem nhiều trận sẽ được tính nhiều lần. Nhưng chính vì tất cả các quốc gia đều được đo theo cách tương tự nên con số vẫn đáng chú ý. Nó cho thấy tại khu vực Đông Nam Á, Việt Nam là thị trường theo dõi giải đấu mạnh nhất của khu vực này, không phải bàn cãi. Còn một con số ấn tượng hơn, hai trận chung kết Việt Nam gặp Thái Lan lượt đi và lượt về của ASEAN Cup 2024 đạt tổng cộng khoảng 137,2 triệu lượt khán giả. Riêng trận lượt về ở Rajamangala ngày 5 tháng 1 năm 2025, nơi Việt Nam thắng Thái Lan 3-2 lên ngôi vô địch, đạt khoảng 78,4 triệu lượt xem và cao nhất toàn giải. Đó chính xác là kiểu trận đấu mà sức mạnh của bóng đá đội tuyển Việt Nam được đẩy lên cực đại. Việt Nam gặp Thái Lan lại còn chung kết, có chức vô địch để mà tranh giành. Những yếu tố ấy cộng lại tạo thành một công thức hoàn hảo để cả đất nước cùng xem đội tuyển Việt Nam. Và nhìn đấy, so sánh với mọi nơi khác ở khu vực Đông Nam Á thì nói thật là những nước khác thì không có cửa so với Việt Nam. Có thể có người sẽ nói, xem qua TV thì rất dễ, bật TV lên mà xong.
Muốn biết cuồng nhiệt thật hay không thì xem có chịu mua vé, đi đường rồi là chen chúc đến sân hay không. Và cái này bạn xem TV bạn cũng nhìn thấy, khán giả những nước khác đâu có đông như Việt Nam. Và ở Việt Nam chỉ cần lên mạng xã hội xem dân phe vé hét giá cao ngút trời là biết, có cầu thì mới có cung, và nhiều người Việt Nam rất chịu chơi và chịu chi để xem bóng đá. Đấy là Việt Nam còn chuẩn bị xây thêm sân vận động lớn nhất thế giới nữa. Nhưng một sân vận động bóng đá dù lớn đến đâu cũng chỉ chứa được một lượng người nhất định. Vì vậy nếu chỉ nhìn số người ngồi trên khán đài, có khi vẫn chưa thấy hết sức hút của đội tuyển Việt Nam. Cái rất riêng, rất hay ở Việt Nam là hiện tượng bóng đá tràn khỏi sân vận động và đi thẳng vào cuộc sống. Một trận chung kết có thể khiến cả quán cà phê biến thành khán đài, quán phở cũng mở bóng đá, nhà hàng cũng mở bóng đá, chung cư đặt màn hình lớn, công ty tổ chức xem chung, nhiều quảng trường đặt màn hình cũng siêu to. Nhiều gia đình, nhiều thế hệ cùng nhau ngồi trước TV. Và nếu Việt Nam thắng một trận đấu lớn thì còn xuất hiện một khái niệm rất Việt Nam và có lẽ ít nơi nào trên thế giới có được, đó là đi bão. Chúng ta nghe hai chữ này quá quen nên thấy chẳng có gì đặc biệt, nhưng mà Tây họ thấy lạ lắm. Đây thực chất là một hiện tượng xã hội khá thú vị, gần như là chỉ xuất hiện ở Việt Nam. Thông thường, cổ động viên ở nhiều quốc gia ăn mừng tại sân vận động, quảng trường hay khu vực dành riêng cho người hâm mộ. Người Việt Nam thì có một thứ rất đặc trưng, đó là xe máy đầy đường. Hàng nghìn chiếc xe máy nối đuôi nhau, lá cờ đỏ sao vàng tung kín đường, người thì hô cái nọ, người thì hô cái kia, nhưng nói chung là rất huyên náo. Mình nhớ cái năm 2018 đi bão phải nói là cực kỳ khủng khiếp, tắc đường kinh khủng. Một con phố bình thường có thể biến thành lễ hội chỉ trong vài chục phút. Đó mới là sức mạnh thật sự của đội tuyển quốc gia tại Việt Nam. Đó là khả năng biến bóng đá trở thành cảm xúc của tập thể, biến bóng đá trở thành một sự đoàn kết của cả một dân tộc. Vậy vì sao người Việt Nam lại đặc biệt mê đội tuyển quốc gia? Một lần nữa lại phải nói lại để phân biệt với mê câu lạc bộ hay là mê bóng đá nước ngoài. Lý do đầu tiên rất đơn giản. Đội tuyển là nơi duy nhất gần như không chia người Việt thành các phe. Ở các câu lạc bộ, người này thì thích Nam Định, người kia thì thích Hà Nội, người khác thì thể công, rồi là người Sông Lam Nghệ An, người Hải Phòng, người Thanh Hóa, vân vân và vân vân. Nhưng lên đội tuyển thì ranh giới ấy gần như là biến mất. Một cầu thủ ngày hôm qua còn là đối thủ của câu lạc bộ mình, hôm nay khoác áo đỏ trở thành người của cả nước. Người Hà Nội, người các địa phương khác có thể khác nhau nhiều thứ. Nghệ An, Nam Định, Hải Phòng, Tây Nguyên cũng có bản sắc riêng. Nhưng khi đội tuyển ra sân, tất cả đều nhìn về một phía. Đội tuyển quốc gia giống như đội tuyển chung của hơn 100 triệu người. Và kể cả các cầu thủ nhập tịch, họ cũng đã thi đấu hết mình, chiến đấu hết mình cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chiếc áo đấu của đội tuyển quốc gia có một thứ mà không một câu lạc bộ nào sở hữu được, đó chính là quốc kỳ. Một yếu tố nữa khiến bóng đá ở cấp độ đội tuyển quốc gia tại Việt Nam hấp dẫn là Đông Nam Á có những đối thủ rất rõ ràng. Và đối thủ đặc biệt nhất chắc chắn là Thái Lan. Suốt nhiều thập kỷ, bóng đá Thái Lan thường được xem là chuẩn mực của khu vực. Họ vô địch Đông Nam Á nhiều, kỹ thuật tốt, giải quốc nội thì phát triển sớm và bình thường là đội mà Việt Nam muốn vượt qua nhất. Thế nên với khán giả Việt Nam có hai trận đấu hay nhất và đáng xem nhất tại khu vực, đó là trận Việt Nam-Thái Lan và trận Thái Lan-Việt Nam. Nó luôn mang một chút cảm giác xem ai là ông lớn của Đông Nam Á mà mình hay gọi là siêu kinh điển của bóng đá Đông Nam Á. Đến những năm gần đây, Indonesia cũng nổi lên như một đối thủ cực kỳ đáng chú ý. Indonesia có dân số khoảng 280 triệu người, nguồn lực lớn, khán đài cuồng nhiệt, đội tuyển được đầu tư mạnh và liên tục nhập tịch nhiều cầu thủ gốc Hà Lan. Thành ra, bóng đá đội tuyển ở Đông Nam Á ngày càng giống một cuộc cạnh tranh ba bên, Việt Nam, Thái Lan và Indonesia. Và cạnh tranh càng căng thẳng thì người xem càng đông. Và truyền thống yêu bóng đá của Việt Nam còn xuất hiện từ ngày xưa. Nó được tích lũy bằng nhiều thế hệ. Những người lớn tuổi nhớ Tiger Cup và thế hệ Hồng Sơn, Huỳnh Đức. Một thế hệ khác sẽ nhớ đến AFF Cup năm 2008 và cú đánh đầu của Công Vinh tại Mỹ Đình. Những người trẻ hơn nhớ đến Thường Châu 2018, nhớ đến AFF Cup 2018, nhớ đến các kỳ SEA Games và những năm tháng của thế hệ Quang Hải, bây giờ là thế hệ của Đình Bắc. Rồi đến chức vô địch ASEAN Cup 2024, cứ qua từng năm, rồi lại 2026 lại có thêm một ký ức mới. Bóng đá vì thế được truyền từ đời này sang đời khác, từ thế hệ này sang thế hệ khác. Nó trở thành ký ức của gia đình, nó trở thành ký ức của xã hội và những thứ như vậy mới tạo ra lượng cổ động viên thực sự bền vững. Ở Việt Nam, đội tuyển quốc gia có khả năng khiến cả những người không phải fan bóng đá cũng trở thành những người hâm mộ bóng đá cuồng nhiệt. Thế mới hay. Vậy bây giờ nói Việt Nam, khán giả Việt Nam hâm mộ bóng đá nhất Đông Nam Á thì liệu đã là chuẩn chưa? Những con số cho chúng ta thấy rất chuẩn. Nhưng nếu ai đó lấn cấn mà phải chọn ra một ứng viên cạnh tranh vị trí số 1
thì chắc chắn đó không phải là Thái Lan, không phải là Malaysia, đó phải là Indonesia. Indonesia có lợi thế cực lớn, dân số gần gấp 3 lần Việt Nam. Chỉ cần một tỷ lệ tương đối ổn định trong số khoảng 280 triệu dân quan tâm tới đội tuyển thì lượng fan bóng đá đã là khổng lồ. Các trận lớn của Indonesia cũng thường tạo ra bầu không khí cực kỳ nóng. Cổ động viên Indonesia có những hội cổ động rất đông, tiếng hát trên khán đài kéo dài và sức ép khán đài cực lớn. Nếu Việt Nam có Mỹ Đình, có những sân vận động khác thì Indonesia có Bung Karno, một trong những sân vận động nổi tiếng nhất tại Đông Nam Á. Mỗi tội tiếc cho đội này là họ chưa từng vô địch Đông Nam Á. Còn nói về hâm mộ bóng đá thì Thái Lan chắc là chưa có so sánh được với Việt Nam. Bóng đá mạnh nhưng chưa chắc người dân phát sốt bằng Việt Nam. Thành tích lịch sử thì họ có, kỹ thuật họ có, họ cũng vô địch nhiều lần. Bóng đá chuyên nghiệp của họ cũng phát triển sớm hơn Việt Nam. Nhưng một đội tuyển mạnh hơn không có nghĩa là người dân lúc nào cũng quan tâm hơn. Một phần lý do có thể là người Việt vẫn xem thành công của đội tuyển như một sự kiện lớn và người Việt chưa quen với chuyện cứ vài năm lại vô địch Đông Nam Á một cách dễ dàng. Vì vậy mỗi lần tiến sâu, cảm xúc vẫn rất là mạnh mẽ. Đây chỉ là một lý do nho nhỏ thôi nhé. Trong khi Thái Lan đã thống trị khu vực trong thời gian dài, với một bộ phận người hâm mộ Thái Lan, vô địch ASEAN Cup đôi khi không còn là điều quá mới lạ. Khát vọng của họ đã hướng nhiều hơn đến Asian Cup, vòng loại World Cup hay việc cạnh tranh với các đội bóng mạnh hơn ở châu Á. Đấy là họ nói thế chứ thực ra gặp Việt Nam họ vẫn cố mà đá nhưng vẫn thua thôi. Nói nôm na, một món ăn ngon đến mấy mà ăn quá nhiều cũng bớt cảm giác đặc biệt. Còn với Việt Nam, lúc nào chúng ta cũng thấy cái món ấy ngon bởi vì chúng ta luôn biết cách để làm mới món ăn đó. Và Việt Nam khát vọng chiến thắng, khát khao chiến thắng lớn lắm. Nó giống như cách người Việt Nam hâm mộ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Có khi xem cũng chẳng biết tối nay gặp đội nào, cứ nhìn thấy đội tuyển Việt Nam là cổ vũ cho sướng cái đã. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Chúc mừng bóng đá Việt Nam, chúc mừng đội tuyển Việt Nam. Hy vọng sẽ còn thêm nhiều chức vô địch nữa ở trong tương lai. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.